Cậu thanh niên này là ai mà sở hữu một sức mạnh kinh người, tiện tay ném một hòn đá mà khiến nó bay ra khỏi trái đất, còn có thể bật nhảy rất cao và tiếp đất một cách nhẹ nhàng. Ngay cả đến cậu ta cũng không tin được mình lại sở hữu sức mạnh như vậy. Nhưng cũng chính vì sở hữu sức mạnh đặc biệt đó mà cậu ta đã trở thành mục tiêu của những tên người ngoài hành tinh. Ngoài việc đem theo các vũ khí lợi hại có sức công phá lớn, chúng còn mang đến trái đất những con quái vật khổng lồ để truy lùng cậu thanh niên đó. Cậu ta thực sự có thân phận như thế nào? Lý do gì mà đám người ngoài hành tinh lại muốn truy sát cậu ta? Một mình cậu sẽ phải làm gì để chống lại chúng và bảo vệ người mình yêu? Đó là nội dung của bộ phim Tôi là số 4 mà Mọt muốn giới thiệu đến các bạn trong video hôm nay. Đây là nam chính của chúng ta, John. Cậu là một người trầm tính, không thích giao lưu kết bạn với những người lạ. Tuy nhiên hôm nay là một trường hợp ngoại lệ. Một cô gái xinh đẹp đã khiến John phải thay đổi bản thân mình. Hôm nay là buổi học đầu tiên của John tại ngôi trường mới. Vừa mới tới trường, cậu đã gặp Sarah, một cô gái xinh đẹp đã hớp hồn cậu ngay trong lần gặp đầu tiên. Nhưng John không biết được những rắc rối từ đây mới bắt đầu tìm đến cậu. Một người đẹp như Sarah sẽ không thiếu những anh chàng theo đuổi. Tên Xỉu Nhi này là một ví dụ. Hắn là một cầu thủ bóng chày của trường nên đã để ý John từ khi cậu mới xuất hiện ở đây. Trong đội của hắn còn thiếu một chân và John có vẻ như là người phù hợp. Tuy nhiên hắn lại nhận được lời từ chối thẳng thừng từ cậu. Nhưng đó không phải là điều làm hắn khó chịu với John. Tên đó từng có mối quan hệ với Sarah nên hắn cảm thấy ngứa mắt với bất kỳ ai đến gần cô. Ngoài John thì hắn còn gây thù kết oán với rất nhiều người, đặc biệt là cậu thanh niên nhỏ con này. Cậu ta là Sam, người luôn trở thành mục tiêu bắt nạt của tên Xỉu Nhi và đám bạn của hắn trong trường. Không rõ vì lý do gì mà Sam lại để chúng bắt nạt và không bao giờ phản kháng. Nhưng với John thì khác. Trông thấy cảnh đó, cậu đã không thể nhẫn nhịn được. Chúng muốn cậu giúp thì cậu sẽ giúp cho tới cùng. Có điều hình như cậu đã dùng được quá sức khiến đám Xỉu Nhi kia bắt đầu thấy cậu không dễ động vào. Không biết có phải do có cùng tính cách khép kín mà John và Sam đã nhanh chóng kết bạn với nhau, nhưng cũng vì thế mà John đã trở thành mục tiêu của đám Xỉu Nhi kia. Lần này thực sự chúng đã quá đáng với cả hai và họ không thể nhẫn nhịn được nữa, nhưng vì không muốn gây sự chú ý nên John đã tha cho chúng. Thì ra chúng đã động tới bức ảnh của Sam và bố mình. Ông ấy đã mất tích không rõ nguyên nhân từ lâu và cậu chỉ còn bức ảnh đó làm kỷ niệm. Bố của Sam là một người chuyên nghiên cứu về người ngoài hành tinh, mọi người nói ông lập dị và cho đến Sam cũng vậy. Tuy nhiên Sam lại chẳng hề quan tâm tới điều đó vì cậu tin rằng những điều bố mình nói là sự thật, còn John thì đang ngẩn ngơ vì cô bạn Sarah, nhưng do cậu quá nhút nhát nên không dám bắt chuyện với cô ấy. Sarah là một người thích chụp ảnh và có cả một trang web riêng. Việc John có thể làm là lên đó và ngắm nhìn những bức ảnh mà cô ấy chụp. Tình cờ hôm nay lại xuất hiện ảnh của cậu ở đó, nhưng chỉ một lúc sau những bức ảnh đó đã bị xóa. Người làm chuyện đó chính là ông chú của John. Bất cứ hình ảnh hay tài liệu nào có liên quan tới John xuất hiện trên mạng đều bị ông ấy xử lý hết, bởi vì thân phận thực sự của John khiến cậu không thể nào sống một cuộc sống như người bình thường được. Thực ra John không phải là một người trái đất bình thường như những người ở đây. Cậu đến từ một hành tinh khác ngoài vũ trụ bao la. Vì hành tinh của cậu đã bị một thế lực tàn ác có tên Mark tới xâm chiếm và chúng muốn trừ khử tất cả những người thuộc hành tinh đó. Chỉ có 9 đứa trẻ sống sót và được gửi tới trái đất để lánh nạn. 9 đứa trẻ đó đều sở hữu những sức mạnh hơn người, thừa hưởng từ chủng tộc của họ với mục đích bảo vệ dân tộc. John là một trong số họ. Tuy nhiên John lại không nhớ gì về quê hương của mình. Điều duy nhất khiến cậu biết về hành tinh đó là chiếc hộp mà bố cậu để lại. Ông chú đang giữ nó cho đến khi nào thích hợp nhất mới trao lại cho John. Không rõ có điều gì thần bí ẩn chứa bên trong chiếc hộp đó. Ông chú phải cất giữ nó cẩn thận và chưa từng tiết lộ với John. Trong khi cậu còn chưa khám phá ra sức mạnh tiềm ẩn của mình thì đã có 3 trong số 9 người bị lũ Mork sát hại. Mỗi khi một trong số 9 người gặp chuyện là John đều cảm nhận được. Gần đây nhất là người thứ 3 bị giết. Hôm đó John đang tắm biển cùng với cô bạn gái nóng bỏng. Một chàng trai như cậu, việc được các cô gái để ý không có gì là lạ. Đúng lúc đó phía dưới chân của John bỗng phát sáng. Nó làm cậu cảm thấy đau đớn hơn bao giờ hết. Chưa kịp hiểu chuyện gì thì John đã ngất đi và tỉnh lại trên bờ biển vào sáng hôm sau. Thì ra mỗi khi có ai đó trong số 9 người ra đi đều để lại cho John một vết sẹo, đó chính là biểu tượng của chủng tộc mà cậu xuất thân. Nhưng lần này John đã trông thấy một kẻ nào đó muốn gửi cho cậu một thông điệp. Ông chú ở cùng John biết đã có chuyện chẳng lành nên nhanh chóng cuốn gói rời đi. Mọi bằng chứng về John đều bị ông ta xóa sạch hết. Ông ta là một người bảo vệ của John. Cả hai thường xuyên phải thay đổi nơi ở để tránh khỏi sự truy sát của lũ Mork. Vì đã có 3 người bị chúng giết nên chắc chắn mục tiêu tiếp theo của chúng chính là John, bởi vì cậu là số 4. Đó cũng là lý do cậu không muốn gây sự chú ý mỗi khi ở đám đông, bởi vì chỉ cần cậu sơ hở là lũ Mork sẽ đánh hơi thấy và tìm đến. John và ông chú của mình sống tại một ngôi nhà với thân phận là hai bố con. Họ vừa có thêm thành viên là chú chó John mới nhặt được. Nó cũng giúp John đỡ buồn chán hơn mỗi khi một mình. Cũng nhờ nó mà ông chú của John mới biết cậu xảy ra chuyện mà tới giúp. Trong lớp học hôm nay, John bỗng dưng thấy cơ thể mình có điều gì đó lạ thường. Trong khi đó thì tên Xỉu Nhi kia ngồi phía sau liên tục cà khịa cậu. Đột nhiên hai tay cậu phát sáng mà không có cách nào ngăn lại. John chỉ còn cách chạy ra khỏi phòng tìm đến một nhà kho. Dù cậu có nhúng tay vào nước cũng không hề có tác dụng gì. Bàn tay cậu vẫn sáng và ngày càng nóng. Đúng lúc đó thì ông chú tìm
tới và chỉ John cách khống chế nó. Sau một hồi bình tĩnh, hai bàn tay cậu cũng trở lại bình thường. Đó chỉ là một trong những sức mạnh tiềm ẩn bên trong cơ thể John. Cậu phải học cách điều khiển nó để không gặp phải trường hợp như thế nữa. John cũng được xem như là một người có tiềm năng khi sở hữu thứ sức mạnh đó. Cậu đã nhanh chóng làm quen với nó và hòa vào làm một với cơ thể mình. Những cú bật nhảy ra khi này đã không còn là vấn đề khó khăn nữa. Cùng lúc đó, Lũ Móc đã tìm tới căn nhà gần biển trước đó cậu từng ở. Trước khi chúng đến đã có một cô gái tóc vàng đến đó tìm John. Sau khi lục tung mọi thứ và không tìm được gì, cô ấy đã rời đi. Khi đi không quên thủ tiêu luôn căn nhà đó. Có lẽ cô ấy cùng phe với John vì cùng sở hữu một sức mạnh đặc biệt. Lửa không là gì so với cô ấy. Khi Lũ Móc tìm đến thì chỉ còn lại một đống đổ nát, nhưng chúng có ưu điểm là mũi rất thính nên có vẻ như đã đánh hơi ra điều gì đó. John sau khi làm quen được với sức mạnh trong cơ thể mình đã cảm thấy tự tin hơn. Cậu đã chủ động bắt chuyện với Sarah và còn được cô ấy mời về nhà ăn cơm. Có vẻ như Sarah cũng bắt đầu cởi mở hơn với John, nhưng đúng lúc quan trọng thì lại bị chú cháu của mình phá đám. Mọi chuyện đang tốt đẹp thì John bỗng dưng lại giữ khoảng cách với Sarah, bởi vì cậu đã biết về mối quan hệ của cô ấy và tên xỉu nhi kia. John không muốn mang danh là một kẻ thứ ba nên cậu đã chủ động rút lui. Có điều John lại không biết sự thật phía sau mối quan hệ đó. Sarah đã chủ động hẹn gặp cậu vì cô biết cậu ấy đang nghĩ gì. Thì ra Sarah và tên xỉu nhi đó đã từng có quan hệ với nhau, nhưng họ đã chia tay vì không có chung quan điểm. Mọi chuyện đã chấm dứt từ lâu và tên đó thì luôn muốn níu kéo. Hắn đã tung tin về mối quan hệ của họ để không ai được lại gần Sarah. Ngay đến đó, John cũng đã biết cơ hội của cậu chưa bao giờ hết. Không bỗng dưng Sarah lại chủ động nói chuyện đó với cậu. Nhưng sau đó John lại gặp chuyện đối với cậu bạn Sam. Cậu ấy đã trông thấy John sử dụng sức mạnh của mình và cần nghe một lời giải thích từ cậu. Trước đó John và Sarah đã cùng vào bên trong căn nhà ma trong khu vui chơi. Mọi thứ vẫn bình thường cho đến khi họ ra khỏi đó và ở trong một khu rừng. Có vài tên bịt mặt xuất hiện đã tách họ ra và đưa Sarah rời đi. Thấy thế, John đã không thể kiềm chế bản thân mà sử dụng sức mạnh đặc biệt đánh bay chúng. Cậu dễ dàng giải quyết chúng mà không tốn một giọt mồ hôi nào. Tốc độ và sức mạnh của cậu khiến những tên đó phải kinh ngạc. Chúng đã biết được mình vừa động vào nhầm người. Chỉ còn một tên duy nhất không biết, đó chính là tên xỉu nhi kia. Hắn chính là kẻ chủ mưu của những hành động vừa rồi. Vừa gặp hắn, John đã không thể bình tĩnh mà quật ngã hắn. Suýt chút nữa đã khiến hắn phải đổi tay ném bóng nếu Sarah không ngăn cản. Chính cô đã giúp cậu bình tĩnh lại trước khi gây ra chuyện không hay. Nhưng cũng phải nhớ thế mà tên xỉu nhi kia không còn dám động tới cậu nữa. Bố của hắn không ngờ lại là cảnh sát trưởng ở đó. Ông ta đã tới nhà tìm John để hỏi chuyện nhưng lại chẳng thu thập được gì. Ngược lại điều đó đã khiến cho cậu và ông chú kia phải cuốn gói đồ đạc một lần nữa, bởi vì một khi bị cảnh sát chú ý tới thì Lũ Móc sớm muộn cũng đánh hơi được John. Tuy nhiên lần này cậu muốn mình là người quyết định. Cậu không muốn rời khỏi đó vì không muốn trốn chạy nữa, và một phần cũng vì Sarah. John đã phải đụng độ với ông chú để bảo vệ quan điểm của mình. Tất nhiên là ông ấy không thể địch lại cậu. Tuy nhiên nghe những điều ông ấy nói không phải không có lý. Cậu phải đi nếu không muốn Sarah gặp nguy hiểm. Sam sau khi nghe mọi chuyện về John không những không bất ngờ mà còn cảm thấy vui sướng, bởi vì những chuyện đó đã chứng minh bố cậu không hề nói dối. Những nghiên cứu của ông là hoàn toàn có căn cứ. Cậu sẽ giữ bí mật chuyện đó nếu như John cho cậu tham gia cùng, bởi vì Sam cũng phải tìm câu trả lời cho sự mất tích của bố mình. Ngay sau đó, John đã có chuyện cần phải nhờ Sam giúp. Tưởng rằng mọi chuyện sẽ êm đẹp như những lần trước, bỗng dưng John nhận được một cuộc điện thoại từ ông chú. Sau đó John cùng Sam đi tới một địa điểm, thì ra ông chú đã bị ai đó bắt cóc và uy hiếp John. Cậu phải bí mật giải cứu ông chú ra khỏi đó. Sam sẽ có nhiệm vụ trông chừng người đàn ông béo kia trong lúc John giải cứu ông chú. Nhưng bất chợt cậu lại bị đánh lén bởi một tên khác. Do là hắn không biết sức mạnh của John nên mới dám manh động như vậy. Sau khi giải cứu ông chú thì lại đến lượt Sam bị khống chế. Tuy nhiên đó không phải là vấn đề lúc này. Lũ Móc đã tìm tới và họ cần phải đi ngay. Chúng có vũ khí mạnh và tàn bạo hơn bao giờ hết. Ông chú đã tình nguyện ở lại để cầm chân chúng. Ít ra thì ông ấy cũng có kinh nghiệm đối phó với chúng hơn hai cậu nhóc kia. Trên tay ông chú lúc này là một món vũ khí có thể giết được Lũ Móc. Tuy nhiên sau một hồi chạy qua chạy lại, ông chú không may đã bị thương, phải dùng chút mánh khóe mới cản lại được hắn. Nhưng tên này đúng là bám còn dai hơn cả đỉa. Suýt chút nữa John đã phải nhận của hắn một nhát đân nếu không có ông chú. Cậu dùng năng lực hất văng hắn ra xa, sau đó là dùng nó khởi động xe rời đi. Ông chú đã bị thương quá nặng sau khi đỡ một nhát cho John. Tiếp theo cậu phải đi tìm những người còn lại để cùng nhau chống lại Lũ Móc. Đó là điều cuối cùng mà ông chú nói với John trước khi tan biến vào không khí. Sau khi ông chú ra đi, John biết điều tiếp theo họ phải làm là gì. Trước đó ông chú đã từng đọc qua thông tin về bố của Sam, thì ra ông ấy là người đang giúp đỡ chủng tộc của John. Việc mất tích của ông ấy chắc chắn có liên quan tới Lũ Móc. Tại nơi nghiên cứu của bố Sam, ông chú đã tìm thấy một nửa viên đá có hình thù đặc biệt. Sau khi nghiên cứu đã phát hiện đó chính là vật giúp tìm kiếm tung tích của những người đặc biệt như John. Vừa hay Sam cũng đã từng thấy một nửa của viên đá đó. Cậu đã trở về nhà để tìm kiếm nó cùng với chú cháu của John, còn John đang đi giải thích với Sarah. Mọi thông tin trên truyền thông khi này đang biến John trở thành một kẻ khủng bố. Những máy móc tìm được trong nhà của John đã khiến cậu trở thành một kẻ nguy hiểm. Việc cậu tìm đến nhà của Sarah không phải để giải thích mà là để nói lời tạm biệt. Nhưng ngay sau đó cảnh sát đã bao vây nơi đó để tóm John. Tất cả đều là do tên xỉu nhi ghen ăn tức ở với cậu đã mách lẻo với bố của hắn. Vô tình một sự cố xảy ra với Sarah khiến John phải
phải sử dụng năng lực của mình, không muốn bỏ Sarah ở lại nên John đã dẫn cô đi theo. Một chàng trai luôn tạo ra những bất ngờ thì bảo sao Sarah không say đắm cậu được. Hai người sau đó đã tới trường học để rửa những bức ảnh. Đó là điều mà John muốn Sarah nhìn thấy trước khi giải thích về bản thân mình. Có điều họ không biết nơi này đã không còn an toàn. Lũ Mock đã bắt đầu hành động một cách công khai. Trước đó, chúng đã phát hiện ra đoạn video rò rỉ của John ở trên mạng. Do đó, chúng thẳng tay chặn đường và ném ông cảnh sát trưởng sang một bên. Sau đó là tóm cổ tên xỉu nhi con trai ông để hỏi chuyện. Chỉ có hắn mới biết John đang trốn ở đâu. Chúng đã kéo tới trường học và chuẩn bị mọi thứ để tóm John. Hơn nữa còn mang theo những con quái vật để chắc chắn rằng John phải bỏ mạng ở đó. Điều đó đã giải thích cho việc thùng xe của chúng lúc nào cũng rung lắc mạnh. Trước đó, chúng đã thường xuyên mua rất nhiều đồ ăn rồi sau đó bỏ vào thùng xe. Giờ thì đã biết chúng nuôi thứ gì trong đó. Rất may là Sam đã phát hiện ra và cảnh báo cho John. Tuy là phá hỏng giây phút lãng mạn của hai người lúc này, nhưng nó thực sự cần thiết. Còn Sam khi này lại không được may mắn như họ. Chú cháu của John thấy đám quái vật kia thì cũng bắt đầu biến hình. Trông bộ dạng của nó lúc này khiến Sam phải bỏ chạy thục mạng, nhưng nó lại không có mục đích xấu với nhóm của John mà ngược lại còn cứu cậu một mạng. Khi đó John cùng với Sarah đang gặp phải sự truy sát của hai tên Mock. Bất ngờ một cô gái xuất hiện nhắm thẳng vào họ. Thực ra là cô ấy tấn công hai tên Mock phía sau. Dù chúng có hỏa lực mạnh nhưng cô gái đó không hề bị lép vế, bởi vì những kỹ năng mà cô sở hữu hoàn toàn dễ dàng hạ được chúng. Chỉ trong nháy mắt đã không thấy cô ấy đâu. Sau đó là xuất hiện phía sau và kết liễu chúng bằng thứ vũ khí giống với ông chú đã từng dùng. Sau khi làm quen mới biết cô gái đó là số 6, một trong 9 người đặc biệt như John. Lâu nay cô ấy vẫn luôn tìm kiếm tung tích của những người còn lại. Cũng chính nhờ video rò rỉ trên mạng của John, cô ấy mới phát hiện ra cậu và đến giải cứu kịp thời. Tuy nhiên bây giờ không phải thời gian cho họ hàn huyên tâm sự. Nguy hiểm thực sự đã tới khi con quái vật lần ra vị trí của họ. John nhanh trí dùng thân mình dụ con quái vật đó đi. Có vẻ như cậu chưa hoàn toàn điều khiển được sức mạnh của mình. Việc đối đầu với con quái vật đó bắt đầu trở nên khó khăn khi nó có kích thước quá lớn. Đúng lúc này một con quái vật khác xuất hiện tấn công nó. Nhìn kỹ lại mới phát hiện ra đó là chú cháu của John biến thành. Xem ra dù ở bộ dạng nào thì nó vẫn rất trung thành với chủ của mình. John phải quay lại để giúp đỡ số 6. Cậu đã dùng năng lực của mình để nạp năng lượng cho cô ấy. Xem ra thứ ánh sáng trên tay cậu còn có nhiều tác dụng hơn là để đánh nhau. Sau đó John dành việc tiêu diệt tên Mock đã hại chết ông chú cho mình. Với hắn thì có vẻ dễ dàng đối phó hơn là con quái vật kia. Bao nhiêu căm hận dồn nén cậu đều dồn hết cho hắn. Cộng thêm thứ vũ khí mà số 6 đưa cho anh kịp thời đã giúp anh tiện hắn đi gặp tổ tiên ngay lập tức. Số 6 cũng chứng tỏ khả năng của mình một lần nữa khi dễ dàng hạ gục tên Mock còn lại trong một nốt nhạc. Chú cháu của John cũng máu chiến không kém gì chủ nhân của mình. Mặc dù bị con quái vật kia làm cho bị thương không hề nhẹ, nhưng nó quyết không làm chủ nhân mình thất vọng. Một nhát cán chí mạng đã khiến con quái vật kia tan thành mây khói. Sau đó nó lại trở lại hình dạng đáng yêu như lúc đầu. Thì ra chú chó đó cũng là sinh vật trên hành tinh quê hương của John. Nó được cử đi theo để bảo vệ cậu những lúc cần thiết. Trước đó là dưới hình dạng một sinh vật nhỏ bé, còn sau đó đã trở thành hình dạng như bây giờ. Nhóm của John đã tụ họp lại với nhau và cùng rời khỏi đó, nhưng vẫn còn vài tên Mock đang cản đường họ. Sam và Sarah đã quay trở lại bên trong để bảo đảm an toàn. Vô tình với cây súng trong tay, Sam đã giúp họ ngăn chặn một mối nguy hiểm từ phía sau. John và số 6 đang phải đối phó với những tên Mock bên ngoài. Nhờ khả năng dịch chuyển của mình mà số 6 dễ dàng đâm chết một tên. Còn John cũng lợi hại không kém khi cậu dễ dàng đỡ mọi đòn tấn công và tóm cổ được chúng. Nhưng khi này số 6 lại bị một con quái vật tấn công bất ngờ và mang theo cô ấy lên cao. John lại một lần nữa phát huy sức mạnh của mình truy đuổi con quái vật đó. Thứ ánh sáng phát ra từ đôi bàn tay cậu giống như một vũ khí laser đốt cháy mọi thứ. Khi con quái vật bị đánh trúng, số 6 đã nhân cơ hội đâm cho nó một nhát chấm dứt sự sống của nó. Vì mày giúp số 6 mà John đã không để ý nên mới bị tên Mock đánh lén. Hắn tóm cổ John lên và cho cậu một lời trăng trối cuối cùng, nhưng John lại lợi dụng điều đó để đốt cháy những viên đạn trên người hắn. Một viên đã gây ra sức công phá cực lớn, nếu như cả chục viên cộng lại thì sức phá hủy đã ngoài sức tưởng tượng. Cũng may trước khi hắn phát nổ, số 6 đã kịp thời lôi John ra khỏi hắn và dùng năng lượng miễn nhiễm với lửa của mình bảo vệ cậu. Quả nhiên là cô ấy lợi hại khi vụ nổ lớn như vậy lại chẳng hề hấn gì đến hai người. Sau khi giải quyết hết lũ Mock, họ bắt đầu nghĩ cách sử dụng hòn đá để tìm những người còn lại thuộc chủng tộc của John. Đúng là phải những người được chọn mới có thể sử dụng được viên đá đó, và John biết mình phải đi đâu để tìm những người còn lại. Một cuộc chia tay ngắn ngủi đã diễn ra giữa cậu và Sarah. Tên xỉu nhi cũng có mặt ở đó và trao lại chiếc hộp cho cậu. Hắn đã lấy trộm nó trong đống vật chứng của bố mình đem tới đây. Chú chó cũng đã có mặt ở đó sau một hồi dưỡng thương với cái chân tập tễnh. Sam cũng sẽ đồng hành với họ vì cậu cần tìm kiếm tung tích về bố mình. Mọi người đã có mặt đủ và họ sẽ bắt đầu hành trình tìm kiếm những thành viên còn lại thuộc chủng tộc của John. Chỉ khi họ tập hợp lại với nhau mới có thể hoàn toàn chiến thắng lũ Mock và trả lại sự yên bình cho trái đất. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ mình nha. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. I love you Chịch Chịch. Bye bye.